Tin chính trong tuần. Chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 7 của Mỹ tăng 8,5% so với cùng kỳ, thấp hơn so với dự báo 8,7% và giảm khá mạnh so với đỉnh lạm phát 9,1% trong hơn 4 thập kỷ qua ghi nhận vào tháng 6. Nhiều công ty chứng khoán như VDSC, MBS, VISC, BSI triển khai kế hoạch huy động vốn theo hình thức chào bán riêng lẻ hoặc chào bán cho cổ đông hiện hữu. Giá xăng tiếp tục giảm gần 1.000 đồng một lít về hơn 24.600 đồng một lít. Kính chào quý nhà đầu tư đã đến với bản tin tuần của chứng khoán NH Việt Nam. Quý vị vừa điểm qua một số tin tức chính trong tuần vừa rồi. Vâng, trong tuần qua, Mỹ đã công bố lạm phát tháng 7 là 8,5%, thấp hơn so với dự báo trước đó. Vậy thưa anh Hoàng, không biết là hành động tiếp theo của Fed trong thời gian tới sẽ như thế nào ạ? Việc lạm phát tháng 7 của Mỹ thấp hơn so với dự báo, ít nhiều thì đã cho thấy rằng các cái chính sách tiền tệ của Mỹ đang dần phát huy hiệu quả tích cực trên thực tế. Ngoài ra thì chính sách tiền tệ nó luôn có một độ trễ nhất định, ít nhất là khoảng 3 tháng. Do đó thì việc Fed đã tăng lãi suất 3 lần trong năm 2022 và cái việc tăng lãi suất này sẽ tiếp tục có những tác động nhất định lên việc kiềm chế lạm phát trong các tháng tới. Do đó thì chúng ta có thể kỳ vọng rằng Fed sẽ bớt chịu áp lực trong việc tăng mạnh lãi suất trong thời gian tiếp theo. Có một điểm mà chúng ta cần phải nhấn mạnh ở đây, lạm phát tại Mỹ thì có thể là đã đạt đỉnh tại mức là 9,1% rồi. Tuy nhiên, cái mục tiêu của Fed đó là giảm lạm phát từ mức 8,5% ở hiện tại xuống mức mục tiêu dài hạn đó là 2%. Và đây là một việc không hề dễ dàng đối với Fed. Do đó thì trong các tháng tiếp theo thì khả năng cao là Fed vẫn sẽ tiếp tục tăng lãi suất thôi. Mức tăng trước mắt sẽ là khoảng tầm 0,5% cho kỳ họp tháng 9 và mức tăng sẽ thấp hơn ở mức là khoảng 0,25% cho kỳ họp tháng 11. Dạ vâng, xin cảm ơn anh ạ. Vậy tiếp theo sau đây thì anh có thể tổng kết diễn biến thị trường chứng khoán trong tuần qua được không ạ? Trong tuần qua thì VN Index đã đi ngang trong xu hướng tăng nhẹ trong 3 ngày đầu tuần. Đến ngày thứ 5 khi mà thị trường đón nhận rất là nhiều tin tích cực từ lạm phát Mỹ và thị trường chứng khoán Mỹ thì thị trường đã mở cửa với mức tăng khá là tốt, nhưng đã đối mặt với áp lực bán ngày càng mạnh tại cái ngưỡng kháng cự và sau đó thì giảm điểm. Tuy nhiên thì VN Index đã bật tăng trở lại trong phiên chiều của ngày thứ 6. Tổng kết tuần thì VN Index vẫn tăng gần 10 điểm, tương đương với mức tăng là 0,77%. Điểm tích cực là rất nhiều nhóm ngành đã tăng điểm trong tuần, trong đó tăng mạnh nhất là nhóm dầu khí, tiện ích, xây dựng và hàng tiêu dùng. Ngược lại thì chỉ có nhóm ngân hàng và dược phẩm là giảm nhẹ. Sau một tuần bùng nổ về thanh khoản thì thanh khoản tuần qua đã giảm nhẹ 0,2%, có thể nói là đi ngang. Trong đó thanh khoản giảm mạnh ở nhóm ngân hàng và tăng mạnh ở nhóm dầu khí, dược phẩm và tiện ích. Vâng, anh Hoàng, không biết là trong tuần qua khối ngoại có còn tiếp tục mua dòng không ạ, và diễn biến về lãi suất tỷ giá trong tuần qua như thế nào ạ thưa anh? Sau 2 tuần mua dòng liên tiếp thì khối ngoại đã quay sang bán dòng trong tuần qua với giá trị bán dòng là 375 tỷ. Các mã được mua nhiều là SSI, quỹ ETF VN30 và mã HD Bank. Trong khi đó các mã bị bán nhiều là Hòa Phát, Vinamilk, AGG và Masan. Lãi suất qua đêm liên ngân hàng tăng 26 điểm cơ bản lên mức là 4,29%. Lãi suất trái phiếu chính phủ kỳ hạn 3 năm tăng 10 điểm cơ bản lên mức là 3,25%. Như vậy thì sau một tuần giảm thì lãi suất đang có xu hướng tăng lên trong tuần qua. Tỷ giá đã giảm 25 đồng xuống mức là 23.220 đồng và 23.530 đồng cho chiều mua và bán. Như vậy thì tỷ giá đã chững lại trong khoảng 3 tuần qua do ngân hàng nhà nước đã bán một lượng lớn ngoại tệ, ước tính khoảng 12 tỷ USD ra thị trường với hai mục đích. Thứ nhất là bình ổn tỷ giá USD đang có xu hướng tăng rất là mạnh từ đầu năm đến nay. Và thứ hai là rút một lượng lớn tiền Việt Nam đồng ra khỏi nền kinh tế để kiềm chế lạm phát. Vâng ạ, vậy không biết là trong tuần này sẽ có thông tin gì mà nhà đầu tư cần phải chú ý không ạ thưa anh Hoàng? Tuần này thì sẽ là tuần đáo hạn của hợp đồng tương lai phái sinh và thị trường thường có những cái diễn biến rất là bất ngờ trong các ngày đáo hạn hợp đồng tương lai phái sinh. Do đó thì nhà đầu tư cần nên cẩn trọng với các cái diễn biến này của thị trường. Đặc biệt là trong bối cảnh hiện tại khi mà VN Index đã tăng điểm khá là tốt trong nhiều tuần qua. Vâng thưa anh Hoàng, và trong ngày thứ 5 vừa qua, mặc dù là thị trường mở cửa tăng khá tốt nhưng sau đó lại đối mặt với áp lực bán cao và giảm dần trong suốt cả ngày. Vậy thì theo anh lý do là tại sao và việc thị trường giảm điểm như vậy có phải là tín hiệu xấu không ạ? Theo mình thì có 2 điểm cần phải nhận định về thị trường ở thời điểm hiện tại. Thứ nhất là VN Index gần như đã tăng điểm liên tục kể từ 1.180 điểm đến nay và gần như là chưa có một phiên điều chỉnh đúng nghĩa nào. Tức là thị trường chưa có một phiên nào mà giảm điểm quá mạnh cả. Thứ hai là VN Index đang ở cái vùng kháng cự khá là mạnh từ 1.250 điểm đến 1.280 điểm
đây là cái khoảng ghép giảm điểm của cây nến ngày 13 tháng 6 năm 2022. Do đó thì khi mà VN Index tăng điểm đến cái vùng kháng cự này, nhất là khi mà thị trường chưa có được sự điều chỉnh cũng như là tích lũy cũng chưa đủ, thì cái việc thị trường bị bán mạnh trong cái nỗ lực lần đầu vượt kháng cự là việc hết sức bình thường. Rất ít khi mà thị trường có thể vượt được kháng cự ngay trong cái nỗ lực đầu tiên, mà thông thường thì thị trường cũng cần đòi hỏi ít nhất là khoảng 2 đến 3 lần nỗ lực để vượt kháng cự như vậy. Do đó thì theo chúng tôi, nhà đầu tư cũng không nên là quá lo lắng. Trong con sóng hồi hiện tại thì đến nay thì thị trường vẫn chưa điều chỉnh, cho thấy là cái xung lực của thị trường đến thời điểm này là rất mạnh rồi. Do đó thì nhà đầu tư hãy tin tưởng vào con sóng hồi hiện tại, ít nhất là có thể vượt qua cái vùng 1.300 điểm trước mắt kìa đã. Dạ vâng ạ, vậy thì không biết là với diễn biến của thị trường trong tuần vừa rồi thì theo anh tuần này nhà đầu tư cần phải hành động như thế nào ạ? Trước hết phải nói rằng việc thị trường tăng liên tục từ 1.180 điểm đến nay chưa điều chỉnh cho thấy là thị trường đang mạnh hơn dự đoán rất là nhiều rồi. Việc thị trường đang có một chút khó khăn tại cái vùng kháng cự mạnh thì cũng là việc hết sức bình thường thôi. Không có bất cứ lo lắng hay là những cái lo ngại nào đang diễn ra ở đây cả. Lời khuyên chung của chúng tôi dành cho các nhà đầu tư ở thị trường hiện tại đó là canh mua vào khi thị trường điều chỉnh. Và hiện tại thì thị trường cũng đang cho thấy các cái dấu hiệu điều chỉnh rồi. Còn việc tư vấn một cách quá cụ thể là thị trường điều chỉnh đến đâu thì có thể mua được ấy, thì chúng tôi cũng không thể nào mà trả lời chính xác câu hỏi này được. Thực sự là ở thời điểm hiện tại thị trường đang mạnh hơn so với dự đoán khá nhiều. Do đó thì để kỳ vọng thị trường giảm sâu là không dễ xảy ra. Do đó thì nếu như mà chúng tôi đưa ra một cái mốc điều chỉnh quá cụ thể, ví dụ như là 1.520 điểm đi chẳng hạn, thì thị trường hoàn toàn có thể sẽ không về đến mốc đó mà sẽ tăng ngay. Và trong trường hợp đó thì nhà đầu tư sẽ lỡ mất các cái cơ hội đầu tư. Cuối cùng, các nhóm ngành mà chúng tôi yêu thích là chứng khoán, xây dựng, ngân hàng, bất động sản và bất động sản khu công nghiệp. Dạ vâng, rất cảm ơn những nhận định và chia sẻ vô cùng giá trị của anh ạ. Với những nội dung vừa rồi từ chứng khoán NH Việt Nam, chúng tôi hy vọng đã mang đến những thông tin hữu ích giúp quý vị có thể xây dựng được chiến lược giao dịch hiệu quả trong tuần này. Bản tin của chúng tôi được phát vào thứ Hai hàng tuần trên kênh YouTube Chứng khoán NH Việt Nam. Hãy đăng ký theo dõi kênh và nhấn vào chuông thông báo để có thể đón nhận những thông tin sớm nhất. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo.